Sự hiện diện của hai họ, xin chúc hai họ sức khỏe dồi dào và làm ăn phát tài. Nay là ngày vui của hai con, chúc cho hai con trăm năm hạnh phúc. こういうね、会を用意していただいて、本当にありがとうございました。皆さんのおかげで今2人とこの子と3人幸せにいます。nói chung là cũng 4 năm rồi mới tổ chức lại dịp kết hôn này thì nói chung là cũng rất là nhiều tâm trạng. Cảm ơn mọi người đã tổ chức cho em một buổi đám cưới rất là hoàn chỉnh, long trọng. Em cảm ơn rất tất cả mọi người. Em xin ok em đi.
được có mặt sự hiện diện của bà con hôm nay. Gia đình chúng tôi không biết nói gì hơn. Lấy ly rượu để thay lời và cảm ơn. Sau cùng chúc tất cả bà con được trong cuộc sống được hạnh phúc, vui vẻ. Và trước khi sau là về có điều gì sơ suất, gia đình chúng tôi xin bà con lượng thứ, xin chân thành cảm ơn.